Top 7 sinh vật nhìn như Photoshop nhưng có thật ngoài đời. Loài ếch có thể nhìn xuyên thấu toàn bộ nội tạng của mình, chỉ đứng ở vị trí số 6 trong video này. Một loài cá có khuôn mặt trông như vừa bị kéo giãn bằng Photoshop cũng chỉ đứng ở giữa bảng xếp hạng. Bởi vì sinh vật đứng ở vị trí số 1 có hình dạng sai hoàn toàn với mọi logic tự nhiên và chỉ cần nhìn ảnh thôi cũng đủ khiến người ta nghĩ rằng đây là sản phẩm dựng hình. Tất cả những sinh vật bạn sắp thấy đều tồn tại ngoài đời thật, đã được khoa học ghi nhận, và nếu chỉ nhìn ảnh, rất nhiều người sẽ nghĩ rằng đây là sản phẩm của trí tuệ nhân tạo. Và đây là 7 sinh vật nhìn như Photoshop nhưng hoàn toàn có thật. Chúng ta đang sống trong thời đại mà hình ảnh chỉnh sửa xuất hiện ở khắp nơi. Vì vậy, khi nhìn thấy một sinh vật có hình dạng quá kỳ lạ, phản xạ đầu tiên của nhiều người là nghĩ rằng ảnh đã bị can thiệp. Nhưng trên thực tế, tự nhiên đã tạo ra những sinh vật còn kỳ lạ hơn cả trí tưởng tượng của con người. Trong video này, chúng ta sẽ lần lượt đi từ những sinh vật trông đã đủ khó tin cho đến sinh vật mà khoa học vẫn coi là một trong những kẻ sống sót bền bỉ nhất từng được phát hiện. Số 7. Cá giọt nước là Blobfish. Blobfish thường xuyên xuất hiện trong các bảng xếp hạng sinh vật xấu xí nhất thế giới, nhưng đây thực chất là một sự hiểu lầm lớn. Loài cá này sống ở độ sâu từ 600 đến hơn 1000 mét dưới đáy đại dương, nơi áp suất nước lớn gấp hàng chục lần so với mặt nước. Ở môi trường đó, cơ thể của Blobfish có hình dạng bình thường như nhiều loài cá khác. Chỉ khi bị kéo lên khỏi mặt nước, sự thay đổi áp suất đột ngột khiến các mô mềm của nó không còn giữ được hình dạng ban đầu. Kết quả là một khuôn mặt trông như đang buồn bã vĩnh viễn. Nói một cách công bằng, Blobfish không hề xấu, nó chỉ đơn giản là không được sinh ra để chụp ảnh trên cạn. Số 6 là ếch trong suốt. Loài ếch này khiến nhiều người nghĩ rằng ảnh đã bị chỉnh sửa vì bạn có thể nhìn xuyên qua cơ thể của nó. Tim đang đập, gan và các cơ quan nội tạng đều hiện rõ. Nguyên nhân là vì lớp da của loài ếch này gần như trong suốt, một đặc điểm tiến hóa giúp nó ngụy trang cực kỳ hiệu quả trong môi trường rừng rậm. Khi đứng yên, kẻ săn mồi rất khó phân biệt được đâu là ếch và đâu là nền lá phía sau. Nếu loài ếch này đứng ở vị trí số 6, bạn có thể tưởng tượng được mức độ kỳ lạ của những sinh vật phía trên bảng xếp hạng này. Số 5. Bọ ngựa Hoa Lan. Bọ ngựa Hoa Lan là minh chứng rõ ràng cho việc thiên nhiên có thể vừa đẹp vừa nguy hiểm. Toàn bộ cơ thể của nó có hình dạng và màu sắc giống hệt một bông hoa đang nở. Sự ngụy trang hoàn hảo này khiến các loài côn trùng khác dễ dàng bị đánh lừa. Khi con mồi tiến đủ gần, bọ ngựa Hoa Lan sẽ tấn công với tốc độ gần như không thể phản ứng kịp. Trong trường hợp này, cái đẹp không chỉ để ngắm mà còn là một chiến lược săn mồi cực kỳ hiệu quả. Số 4. Cá có răng giống răng người. Hàm răng của loài cá này thường khiến người xem giật mình vì trông giống hệt răng người. Tuy nhiên, đây không phải là một loài cá săn mồi hung dữ. Chúng chủ yếu ăn thực vật và các loại hạt cứng, vì vậy cần bộ răng phẳng và khỏe để nghiền nát thức ăn. Hình dạng răng kỳ lạ này là kết quả trực tiếp của chế độ ăn, không phải một trò đùa của tự nhiên. Đây là một ví dụ cho thấy không phải sinh vật trông đáng sợ nào cũng thực sự nguy hiểm. Số 7. Cá có đầu trong suốt. Nếu bạn nhìn thấy con cá này trong một bức ảnh trên mạng, khả năng rất cao bạn sẽ nghĩ rằng phần đầu của nó đã bị chỉnh sửa. Bởi vì toàn bộ phần đầu của loài cá này trong suốt, giống như làm bằng thủy tinh. Điều khó tin hơn là bên trong lớp đầu trong suốt đó, bạn có thể nhìn thấy rõ đôi mắt của nó. Không phải mắt nằm ở hai bên như các loài cá thông thường, mà là hai con mắt hình ống nằm hoàn toàn bên trong hộp sọ. Trong một thời gian dài, các nhà khoa học cũng không tin những hình ảnh đầu tiên chụp được là thật. Chỉ đến khi tàu lặn biển sâu ghi lại được video rõ nét, người ta mới xác nhận đây không phải là sản phẩm dựng hình. Đầu trong suốt giúp loài cá này quan sát con mồi phía trên trong môi trường biển sâu tối đen. Nhưng với con người, hình dạng của nó trông giống hệt một mô hình 3D chưa kịp render xong. Và sinh vật này chỉ đứng ở vị trí số 3. Số 2. Mực ma. Sinh vật ở vị trí số 2, thậm chí còn khiến nhiều người tin chắc rằng ảnh đã bị chỉnh sửa. Bởi vì nhìn vào nó, bạn sẽ có cảm giác như đang xem một sinh vật chưa hoàn chỉnh. Mực mạ có cơ thể gần như trong suốt. Các đường nét mờ nhạt, màu sắc nhợt nhạt và chuyển động chậm rãi khiến nó trông giống một mô hình CGI bị lỗi ánh sáng. Trong nhiều đoạn video được ghi lại bởi tàu lặn, mực ma xuất hiện như một cái bóng trôi lơ lửng trong nước. Không rõ hình dạng, không rõ ranh giới và hoàn toàn không giống sinh vật mà chúng ta quen thuộc. Chính vì vậy, rất nhiều người lần đầu xem video đều cho rằng đây là hiệu ứng hình ảnh hoặc sản phẩm dựng phim. Nhưng thực tế, đây là một loài mực sống ở biển sâu, nơi ánh sáng gần như không tồn tại.
Nếu cá đầu trong suốt khiến bạn nghi ngờ ảnh chụp, thì mực ma khiến bạn nghi ngờ luôn cả video. Hạng 1. Cá rìu biển sâu. Sinh vật đứng ở vị trí số 1 là loài mà ngay cả khi đã biết là có thật, nhiều người vẫn không tin vào mắt mình. Cá rìu biển sâu có thân hình mỏng đến mức trông như một tờ giấy kim loại. Nhìn nghiêng, cơ thể của nó gần như biến mất. Nhìn trực diện, nó giống một vật thể phẳng được cắt ra từ phần mềm đồ họa. Đôi mắt của loài cá này lớn một cách bất thường, phản chiếu ánh sáng trong bóng tối, tạo cảm giác như được gắn đèn LED. Tỷ lệ cơ thể của nó hoàn toàn sai với những gì chúng ta quen thuộc về một con cá. Rất nhiều bức ảnh chụp cá rìu biển sâu từng bị cho là ảnh chỉnh sửa vì hình dạng quá phi lý. Thân mỏng, đầu to, mắt phát sáng và bề mặt cơ thể trông như kim loại đánh bóng. Nhưng đây chính xác là hình dạng mà tự nhiên tạo ra để sinh tồn ở biển sâu. Không phải vì nó đẹp mà vì nó hiệu quả. Trong danh sách này, nếu chỉ được chọn một sinh vật khiến người xem tin chắc rằng ảnh đã bị Photoshop, thì cá rìu biển sâu là cái tên xứng đáng đứng đầu. Trong 7 sinh vật vừa rồi, sinh vật nào khiến bạn bất ngờ nhất? Hãy để lại bình luận bên dưới để chia sẻ suy nghĩ của bạn. Nếu bạn yêu thích những nội dung về thiên nhiên và sinh vật kỳ lạ nhưng có thật, đừng quên theo dõi kênh Hành Tinh Muôn Loài để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại ở video tiếp theo trên Hành Tinh Muôn Loài. Ở video kỳ tới, chúng ta sẽ khám phá top 10 hiện tượng thiên nhiên hiếm gặp nhất trên trái đất.